sâu, thở ra, thả lỏng này, tiếp tục này, tiếp tục này, ok, hít sâu này, thở hết ra, thả lỏng, tiếp tục này, một nhịp này, lòng lưng này, tuyệt vời. Đợt này thấy lưng của chị thẳng hơn rồi nha. Rồi hít sâu nào, thở hết ra, thả lỏng, rồi tiếp tục nào, thở ra, rồi tiếp tục là hít sâu, thở ra. Cái khúc này của chị vẫn còn căng lắm, kiểu như là chị phải ngồi văn phòng đến 8-10 tiếng một lần á, thì nó bị giãn khá là nhiều. Cố gắng giữ thẳng lưng em nha.